Ờ, Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình thực hiện livestream viết bài thi thật trong 40 phút. Vào năm 2015 thì mình có thi IELTS tổng cộng là 2 lần, cũng đã khá là lâu rồi. Và hôm nay thì mình quyết tâm là sẽ thi lại. Thì để luyện tập cho cái kỳ thi lại này thì mình sẽ luyện viết Writing Task 2 trong cái quãng thời gian là 40 phút như đề thi thật. Và mình sẽ quyết định sẽ livestream phần này. Một thứ nhất nó cũng là thử thách cho bản thân mình, tại vì có viết mà không hề chuẩn bị gì trước, y hệt như phòng thi. Và thứ hai là cũng để cho các bạn có thể tham khảo được là thực tế một cái người viết nhiều kinh nghiệm như mình thì sẽ xử lý bài như thế nào. Và nội dung cái phần livestream ngày hôm nay thì sẽ không có một chút gì lý thuyết hay hướng dẫn gì cả, mà nó rất là to the point. Đó là nếu mà giả sử trong phòng thi thì mình gặp đề mình sẽ làm gì từng bước một, và sau đó sẽ viết cả bài như thế nào. Mình xin nán lại khoảng 1-2 phút, tại vì mình sẽ cần phải chia sẻ cái livestream này tới một số những cái group Facebook. Đầu tiên thì các bạn đều biết là mình là admin của IELTS Việt, nên đây sẽ là cái kênh rất là quan trọng với cả mình. Mình sẽ chia sẻ với cả cộng đồng IELTS Việt. Admin Tú Phạm của IELTS Việt lên sóng ngày hôm nay. Không biết các bạn xem live có vấn đề gì không? Có ai bị màn hình đơ hay là gì không? Hiện giờ thì mình cũng có tham gia một số cái group Facebook khác. Mình có một cái group Facebook tên là IELTS thầy Tú Phạm. Không biết các bạn có biết cái trang này không? Mình có quảng cáo và câu like các kiểu trong thời gian qua về cái group này. Ok. Và mình còn một cái trang nữa mình cũng tham gia, đó là trang cái group tên là chuyên gia IELTS. Chắc là các bạn tham gia theo dõi từ nãy giờ thì đều là một trong thành viên của ba cái cộng đồng này. Thì mình nghĩ là ba cái cộng đồng này đều là những cái nơi học rất là tốt, không chỉ có sự tham gia của mình mà còn có cả của nhiều thầy cô có kinh nghiệm nữa. Nãy giờ thì mình có thấy có một số bạn đã likes và comments. Các bạn thấy âm lượng có hơi bé không? Thật ra là do mình ở hơi xa cái camera nên là có thể âm thanh sẽ hơi bị bé một chút. Ok. Xin chào anh Vinh, cảm ơn anh đã tham gia theo dõi. Ok, chúng ta sẽ bắt đầu xử lý với cả bài. Thì mình viết ở trên Winword thôi, các bạn có thể thấy đây là Winword bình thường này. Đây là đề bài ngày hôm đó, đề thi cuối cùng của tháng 4 đấy, tức là chỉ có cách có 1-2 tuần trước thôi. Đề thi cũng không phải là dễ nhăn lắm đâu. Chúng ta sẽ thử xem nhé. Bây giờ chúng ta hãy nhìn một chút thời gian, bây giờ là 10 giờ 47 rồi. Mình sẽ giới thiệu lòng vòng thêm khoảng 2-3 phút nữa thôi, sau đó sẽ bắt đầu vào cái quá trình viết thực sự. Đề bài này. Scientists say that in the future humanity will speak the same language. Do you think this is a positive or negative development?
Trong quá trình mình viết ấy, thì mình có ngước lên nhìn màn hình nên là trông nó sẽ không được tự nhiên lắm. Mình xin lỗi trước các bạn về cái điểm nho nhỏ này. Trong đề này có một khá khá là thú vị, đó là future, in the future. Cái mệnh đề chính ở đây chính là humanity will speak the same language. Rồi, loài người sẽ nói chung một ngôn ngữ. Và người ta hỏi là đây, cái sự phát triển này nó là tích cực hay tiêu cực, positive or negative. Rồi, thế thì đầu tiên chúng ta sẽ cần xem đây là loại đề gì đã. Thế thì thể loại đề, khi người ta hỏi là do you think, thế thì người ta sẽ gọi đây là dạng đề quan điểm cá nhân, opinion. Và khi chúng ta đưa ra quan điểm cá nhân thì sẽ có rất nhiều cách. Nếu bạn nào mà theo kiểu bạn nào mà theo cái kiểu gọi là vô cùng đồng ý hoặc không đồng ý với quan điểm này, hoặc là nó vô cùng tích cực và vô cùng tiêu cực ấy, mà chỉ xét một mặt thôi, thì người ta gọi là strong opinion. Thì mình nghĩ là cách viết strong opinion thì rất là tốt với cả những cái bạn nào mà êm tầm khoảng độ bên 7, thậm chí là bên 8 đó. Ngoài ra thì có một cách viết nữa nhẹ nhàng hơn, người ta gọi là balanced opinion, là quan điểm cá nhân cân bằng. Thì nếu mà viết theo kiểu quan điểm cá nhân cân bằng này ấy, thì chúng ta sẽ chỉ ra một cái mặt đối lập so với cả cái suy nghĩ thực sự của chúng ta, nghĩa là chúng ta thừa nhận một mặt nhưng mà chúng ta vẫn sẽ thiên về mặt kia hơn. Đó, thì trong trường hợp này thì mình sẽ chọn một cách nó cũng lai giữa vừa xét cả hai mặt nhưng mà vẫn thể hiện được quan điểm cá nhân rất là mạnh mẽ. Đó là mình sẽ phân tích một mặt nhưng mà để phủ định cái mặt đó. Đó, thì nếu như bạn nào mà đã từng học cái kiểu argumentative essays thì cái này mình có thể gọi là kiểu counter argument. Đó, thì trong 3 cách viết này thì cách viết counter argument này hiển nhiên là khó nhất, và nếu mà viết được thì mình nghĩ là điểm cũng sẽ là cao nhất, tại vì cái quan điểm của chúng ta đầu tiên là vẫn theo cả hai chiều nhưng nó còn được thể hiện vô cùng mạnh mẽ dạng như vậy. Thế thì chúng ta sẽ bắt đầu ngay thôi. Thế thì làm thế nào để counter argument mặt này? Bây giờ chúng ta tới phần rất là quan trọng là cái phần brainstorm, cái ideas thực sự chúng ta sẽ sử dụng để viết cái bài này. Chúng ta sẽ copy cái phrase quan trọng nhất, đó là humanity will speak the same language xuống đây. Sau đó chúng ta sẽ có một bên là positive, một bên là negative. Chúng ta sẽ cần phải nghĩ ra được cái lý do tại sao nó là positive hoặc tại sao nó là negative. Thế thì cái lý do nó về positive ấy, thì nó quá là rõ ràng. Tại vì khi cả nhân loại nói chung được một ngôn ngữ thì chúng ta sẽ có cái gì nhá. Bạn nào thử comment xem. Mình cũng đang nghĩ trong đầu một vài những cái ideas về những cái lợi ích. Rồi, mình thấy có một bạn comment, bạn ý tên là Corbett Villa. Bạn ý bảo là that would be amazing. Communication is the key to understanding. Perspective is the key to empathy, vân vân. Theo mình được biết thì bạn Corbett Villa này là người Mỹ. Chắc là người Mỹ nói mình cũng nửa tin nửa ngờ, nhưng mà chắc là cũng đúng đấy. Ok, chúng ta quay lại. Rồi, thì mình sẽ set theo, mình có một cái là luôn luôn cố gắng để đặt được cái bối cảnh hiện tại vào ấy. Tại vì người ta đang đặt là in the future ấy, thì mình đã từ cái bối cảnh hiện tại để mình suy ra trong tương lai ấy. Thì hiện giờ chúng ta có bối cảnh hiện giờ rất là lớn, như là người ta gọi là toàn cầu hóa, đúng không? Globalization. Rồi, thì khi globalization thì sẽ dẫn tới việc là tất cả mọi người trên thế giới sẽ cần phải hiểu nhau. Đầu tiên là hiểu nhau đã. Thì hiểu nhau, vượt qua được những rào cản ngôn ngữ, đúng không? Thì chúng ta có thể dùng những chữ như là overcome language barriers này. Rồi chúng ta có thể dùng những cái như là có thể có những cái như mutual understanding này. Rồi khi mà có mutual understanding rồi thì chúng ta sẽ có thể có những cái thứ như là rồi khi mình hiểu nhau hơn thì tất cả những thứ giao dịch, giao thương, buôn bán trên quốc tế thì cũng diễn ra thuận lợi hơn, đúng không? Chúng ta sẽ có international trade này. Và nếu khi mà đã nhắc tới international trade, tức là thương mại quốc tế ấy, thì người ta cũng có thể so sánh một chút với cả cái tình trạng khi mà một nước khi mà mọi người không có chung cái ngôn ngữ để giao tiếp ấy, như là thời đại ngày xưa ấy,
Thì mọi người ngày xưa thì sống trong một cái xã hội chủ yếu là xã hội tự cung tự cấp ấy. Thì cái xã hội đó thì người ta gọi là tình trạng gọi là autarky này, là tình trạng nền kinh tế tự cung tự cấp. Tất nhiên dùng cái từ như này nếu mà dùng được vào bài mà dùng được mà vẫn on topic ấy, thì nó rất là tốt. Tuy nhiên thì với bạn nào mà điểm gọi là cái trình độ viết mà chưa được tốt lắm ấy, thì mình cũng khuyên là cố gắng giữ cái language nó đơn giản hơn để mà mình cái có thể tối đa hóa được cái tất cả mọi thứ nên được cảm thấy được clear. Rồi, bây giờ mình quay lại cái phần bên negative. Phần bên negative này thì như mình phân tích lúc nãy là mình chọn cách viết là counter argument. Thì cái negative này mình đưa ra không phải là để mình chứng tỏ là mình đang theo cái đó, mà mình sẽ đưa ra là để mình phủ định lại chính nó ấy. Thế thì người ta nghĩ rằng là khi mà có một số ngôn ngữ này nó trở nên quá phổ biến ấy, đúng không? Thế thì có thể dẫn tới cái việc một số ngôn ngữ khác có thể biến mất, đúng không? Đó. Thì thật ra trên thế giới đã có nhiều ngôn ngữ đã biến mất rồi, ví dụ như là tiếng Ireland ấy, Irish. Thế thì Irish ấy, thì trong suốt cả những cái năm của thế kỷ 20 này, càng ngày càng về sau thì cái tỷ lệ sử dụng Irish của chính người Ireland càng ngày càng thấp. Bây giờ người Ireland chuyển sang tiếng Anh, các bạn đều biết rồi. Mãi cho tới khoảng độ 5 hay 10 năm trở lại đây thì chính phủ Ireland mới bắt đầu họ nhận thức được cái tầm quan trọng của cái ngôn ngữ của họ, chính là tiếng Ireland ấy. Thì họ đã bắt đầu tổ chức những cái khóa học, rồi sau đó họ đã viết cái tiếng Irish đấy ở khắp các nơi, trên những cái đường phố, phương tiện công cộng vân vân. Thì nếu mà bạn nào mà nghĩ theo chiều hướng đó ấy, thì cũng khá là ok. Đó. Thế thì chúng ta có thể ghi vào này, viết là some languages này may biến mất. Ở đây người ta dùng một chữ là chữ die out. Rồi. Thế thì mình sẽ cần phản bác lại cái này, mình sẽ cần chứng minh là không phải nó die out đâu, mà bây giờ mọi người sẽ có xu hướng là gìn giữ cái thứ tiếng của mình. Đó, thì chúng ta có thể lấy một số những cái mình sẽ có một phần để phản bác lại, phần đấy người ta gọi là rebuttal. Ở cái phần rebuttal này thì có lẽ là chúng ta sẽ ghi là thật ra không phải như vậy, đúng không? Cái phần rebuttal ở đây mình sẽ ghi về chính phủ Ireland này, Irish này, government này is promoting the use of the Irish language này. Ngoài ra cũng có một cái argument nữa khá là mạnh ấy, là khi mình đọc lại đề một chút này, các bạn quay lại đề cho mình, là người ta bảo trong tương lai thì humanity sẽ nói chung một thứ tiếng, thế nhưng mà trong đề bài không có chữ là cái thứ tiếng đó là thứ tiếng duy nhất. Do đó nên chúng ta hoàn toàn có thể argue là chúng ta có thể sử dụng một cái ngôn ngữ quốc tế như là ngôn ngữ thứ hai thôi và vẫn giữ nguyên cái tiếng bản địa. Đó. Thế thì đây chúng ta sẽ có thể ghi là có một cái ví dụ nó cũng rất là lớn ấy, là the use of English này as a second language in này, many countries in the world này. Rồi, và sau đó thì chúng ta có thể lấy tiếng Việt, xin lỗi các bạn, lấy tiếng Anh này, ví dụ có thể ghi là tiếng Anh đang được dạy ở tất cả các trường phổ thông của Việt Nam chẳng hạn, cũng là một cái ví dụ khá là tốt ở trong trường hợp này. Rồi, thế thì mình nghĩ là từng này thôi cũng tương đối là đầy đủ để bắt đầu viết bài rồi, nên chúng ta bắt đầu viết vào bài nhé. Mình sẽ copy lại cái đề xuống để mọi người dễ theo dõi hơn ở dưới này. Này, some people say that in the future humanity will speak the same language. Do you think this is a positive or negative development? Để viết phần mở bài thì cái đầu tiên chúng ta cần phải thực hiện sẽ là giới thiệu được cái nội dung này. Để giới thiệu thì chúng ta sẽ cần phải nói về cái chủ đề của bài này, đúng không? Thì cái chủ đề của bài viết này nó chính là chủ đề nói hoặc là học ngôn ngữ đi. Thì chúng ta viết rất là đơn giản, learning này, languages này. Rồi, đây là việc học ngôn ngữ, đúng không? Nó là việc rất quan trọng chẳng hạn.
rất quan trọng. Learning languages này là việc rất quan trọng cho sự phát triển của toàn thế giới đi chẳng hạn, đúng không? Thì có thể viết là is này of paramount importance to the sustainable development of của cộng đồng quốc tế này, of the international community. Ok, đấy là xong câu đầu tiên. Chúng ta vượt qua câu đầu tiên khá là dễ dàng. Câu tiếp theo chúng ta cần phải introduce được là future humanity will speak the same language. Thì cái chiến thuật đây cũng khá đơn giản, chúng ta chỉ cần paraphrase là xong. Thì có thể viết là it is argued that humanity, có thể nói là the human race will it is argued that, hoặc có thể nói là one language đi, will be used as an international language in the future. Ta paraphrase lại cũng khá là dễ dàng, nó cũng không quá là khó khăn đâu. Sau đó chúng ta cần phải trả lời cho câu này bạn nghĩ là tích cực hay tiêu cực. Thì theo mình, bản thân cá nhân của mình, những nãy giờ các bạn cũng đã nhìn thấy thôi, đó là mình thấy cái việc này là việc rất là tích cực thôi. I contend that this is a positive development. Đó, chúng ta chỉ cần diễn đạt rất là đơn giản gọn nhẹ như vậy. Ở cái bước này chúng ta cố gắng là không tốn quá nhiều thời gian để suy nghĩ và chú trọng vào từng cái từ vựng nhé. Rồi tí nữa này, sau khi chúng ta hoàn thành xong bài rồi, chúng ta có quyền quay lại đây và chúng ta paraphrase thêm để khiến những câu của mình nó hay hơn. Nhưng mà vì thời gian chỉ có 40 phút thôi, mà nãy giờ chúng ta đã dùng mất có lẽ là 5 phút thôi, nên là chúng ta phải cố gắng để hoàn thành càng nhanh càng tốt. Ok, mình sẽ mở một cái đồng hồ clock. Timer. Mình sẽ chọn thời gian còn lại là 35 phút nhé, để chúng ta tiếp tục xử lý tiếp. Này, mình sẽ để cái đồng hồ này ra bên cạnh và bắt đầu thôi. Đây sẽ là Writing Task 2. Okay, so let's go. Rồi, chắc các bạn cũng có thấy cái đồng hồ ở đây. Mình sẽ tiếp tục này. Có một cái đồng hồ như thế này thì tha hồ sợ vừa viết vừa run, đúng không? Rồi chúng ta bắt đầu tới đoạn văn thơ bài thứ nhất. Đoạn văn thơ bài thứ nhất thì chúng ta sẽ cần phải viết về cái quan điểm. Mình ở đây mình lựa chọn nói về cái mặt negative trước, sau đó thì mình có cái phần gọi là phản biện á, rebuttal ấy. Rồi, đây mình sẽ viết trước. First, there is a common belief that, đầu tiên là chúng ta cần giới thiệu chung chung, có một cái niềm tin phổ biến nào đó, that the use of one language as a việc sử dụng một ngôn ngữ như một ngôn ngữ chung trên toàn thế giới ấy. Chúng ta có một chữ khá là hay thay thế cho international ở trên, đó là chữ universal language is
Ở đây gọi là có tác động xấu đến xã hội, chúng ta có thể này may exert a negative impact on các quốc gia, many countries chẳng hạn, many countries. Rồi, và sau đó thì chúng ta viết tiếp là tại sao như thế, đúng không? Tại vì nhiều ngữ khác có thể biến mất này. Many linguists. Ở đây mình bắt đầu viết là many people. Thế nhưng mà sau khi mình nói về cái chủ đề của chúng ta là chủ đề về language thì có một từ là những nhà ngôn ngữ học ấy, linguist, argue that. Họ cho ở bên trên dùng nhỡ dùng mất chữ argue, ở đây mình dùng chữ claim để thay thế. Claim that khi một ngôn ngữ trở nên gọi là chiếm được ưu thế so với tất cả ngôn ngữ khác, đúng không? Rồi, when này, hoặc chúng ta dùng một cái mệnh đề mà giám khảo thường thường họ đánh giá rất là cao là mệnh đề if ấy. If này, one language, if này, there is hoặc có thể viết thẳng luôn là this the universal language này, may dùng cái chữ là predominate đi, over all other. Rồi all thì hơi quá, mình có một cái ở trong IELTS mình không nên viết quá như vậy. All may predominate over some other languages and cái ngôn ngữ được nói bởi ít người hơn thì người ta có một chữ là minority ấy, making chúng ta dùng chữ là như mình vừa nói là chữ minority languages. Có thể là dùng cái ngôn hay ho một chút, bringing đi, minority languages to ví dụ là the verge of dying out chẳng hạn, là việc bờ vực của việc biến mất. Ok, mình chưa viết chưa sửa, mình sẽ tiếp tục quay lại đây để sửa phần này sau. Bây giờ chúng ta cần phải chứng minh là điều này là không đúng. Để chứng minh không đúng thì có một chữ rất là quan trọng, đó là chữ however. Đó, however, tôi cho rằng, I believe that, such a claim, cái này người ta mình dùng chữ claim ở bên trên thì nó such a claim is an exaggeration, đó là một cái lời thổi phồng. Sau đó mình chỉ vào trên thực tế, đúng không? In reality, có thể nói là despite đi, sự phổ biến của tiếng Anh chẳng hạn. Mà ở đây mình vừa rồi mình chưa introduce cái tiếng Anh nên mình cũng có một chút do dự khi nói thẳng vào tiếng Anh ở đây. Despite the role of English as ngôn ngữ được nói ở trên tất cả thế giới, đúng không? A common language in most countries of the world.
despite the role of English as a common language in most countries of the world. Có thể nói là minority languages are preserved well. Có thể nói là less common languages sau đó có thể đưa ví dụ, đúng không? This can be seen in the case of the Irish language. Vừa nãy mình vừa mới đề cập cái tiếng Ireland, đúng không? Mình sẽ đưa cái tiếng Ireland vào đây. This can be seen in the case of the Irish language. Mà đã ngày xưa thì tiếng này được nói ngày càng ít này, which was spoken by này, as low as. Ngày xưa thì mình có đọc một cái tài liệu, người ta bảo là 5%. Nếu mà mình nhớ chính xác cái con số đó thì mình đưa vào đây cũng không thành vấn đề lắm. Có thể đưa vào which was spoken by as low as 5% of the Irish population, hoặc là the population of Ireland in the later half of the 20th century. Bên này mình đang muốn chỉ là trong thực tại, mình sẽ thêm một chữ khá là quan trọng nữa là at present, trong hiện tại. Okay, this can be seen in the case of the Irish language, which was spoken by as low as 5% of the population of Ireland in the later half of the 20th century. More than, chúng ta cần có chữ là gần đây chính phủ Ireland. Ok, mình sẽ viết tiếp gần đây. Vừa trên mình vừa nói là is promoting currently the use of nói này, this language này is increasingly popular now in Ireland as a result of continuous hoặc là chúng ta dùng tireless efforts of the Irish government to promote the use of it in recent years. Ok, chúng ta đã xong cái ví dụ về Ireland. Chúng ta muốn introduce một cái claim mới, một cái ví dụ mới. Đơn giản nhất có thể nói là in addition, tuy nhiên mình thì không ưng cách này lắm. Chúng sẽ nói là another important point to add is that ok, mình đang cần nói là tất cả humanity will speak the same language. The use of one the popularity of one
international language does not mean that other languages chúng ta có một chữ là không được coi trọng lắm. Hoặc là không đang trở nên kém phổ biến hơn, đúng không? Becoming less. Có chữ để thay cho chữ pop, đó là chữ common, bởi vì mình vừa mới dùng ở trên rồi. Hoặc có thể là being used less. Ok, từ đây là được rồi. Mình đang cần lấy ví dụ, đúng không? An excellent example of this is that English này, English is being spoken as the second language in many countries where the first languages are still dominant. Có chữ dominant khá là hay, đó là chữ kiểu chiếm được ưu thế so với cả rất nhiều thứ khác. Still dominant in, có thể là nói là everyday communication. Ok, như vậy là chúng ta đã xong đoạn văn thân bài thứ nhất. Hiện giờ mình chỉ còn 21 phút nữa thôi để hoàn thành bài. Chúng ta đã sang ngay đoạn văn thân bài thứ hai. Chúng ta vừa có một đoạn văn để phê, để bảo là ok, là không phải thế đâu, không phải là humanity who speak the same language nó là negative đâu. Thật ra nó không hề negative như vậy. Bây giờ chúng ta cần nói về thứ hai là tại sao nó positive. Okay. Chúng ta cần nói về tại sao nó positive nhé. Lúc nãy chúng ta muốn nói I rồi. I am of the opinion that, tôi theo quan điểm rằng, xem nào. I am of the opinion that the appearance, sự xuất hiện này, of one, hoặc chúng ta cần phải paraphrase một chút, đúng không? Chúng ta cần muốn dùng chữ universal, mới có chữ danh từ của nó khá là hay là universality of one language. Sẽ có mang lại một lợi ích kiểu vô cùng to lớn, đúng không? Is này, of, ví dụ là great benefit to the, đề bài và nói là lợi ích trong mở bài mình có nói là the sustainable development of the international community to, thì đây chúng ta có nói là development of the world, đơn giản vậy thôi. To the development of the world. Sau đó chúng ta cần nói cái bối cảnh hiện giờ là toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế, đúng không? Chỗ này chúng ta đã ra một đống từ vựng để cho vào bài đấy. Under today's context of, toàn cầu hóa là globalization and phải là anh và anh nghĩ, đúng không?
globalization. Mình sẽ chuyển ngôn ngữ của mình sang Anh Anh nó đỡ bị những cái hình dấu như thế này. And international integration. Vừa nãy mình nói globalization thì nó là toàn cầu hóa, chứ còn international integration thì nó là hội nhập quốc tế. Đây sẽ là cái claim đầu tiên của mình, cái gì này, universal language, đảm bảo rằng, ensures that, hoặc là tăng cường, promotes, mutual understanding, the mutual understanding between different groups of people who come from different national different language, cultural, geographical này, and cultural backgrounds. Đó, thì thay vì nói là mọi người ở những quốc gia khác nhau, chúng ta sẽ có thể nói là people who come from different geographical and cultural backgrounds, để khoe thêm từ vựng một chút. Ok. Này, và kết quả là as a result, bên trên mình hình như vừa mới có as a result. As a result, và sau khi có cái mutual understanding này là thì tất cả những cái act về international trade, đúng không? Có thể nói là international trade chúng ta sẽ mình sẽ kiểm tra lại một chút để viết được trôi chảy hơn. As a result, chúng ta có thể dùng chữ có thể nói là international trade maybe may grow đi cho nó đơn giản, may grow và mang lại lợi ích and this benefits ví dụ là những người tham gia, all nations that engage in this process, quy trình này. Rồi, chúng ta còn có một cái ý nữa lúc nãy mà nói về, để xem nào, khi mà không còn rào cản ngôn ngữ, đúng không? Đây mình đang cần nói là ý đầu tiên ở phía dưới sẽ là ý thứ hai. Another important point, the primary reason is that ở dưới này mình sẽ nói là another significant reason is that significant, không có chữ này,
thường thêm một chữ y đây. Another significant reason is that when the language barriers is mình sẽ cần nói là sau khi sau khi người ta bỏ đi khi không còn những rào cản về ngôn ngữ nữa, những rào cản ngôn ngữ thì gọi là barriers chính xác hơn. When the language barriers are removed, any person regardless, tất cả mọi người dù tới từ đâu, regardless, hoặc có thể nói là tất cả mọi người, bất kể ngôn ngữ chính là gì, any person any person from hoặc có thể nói luôn thẳng là all people, một chữ khá là đơn giản, all people may có thể tiếp cận với, đây mình đang muốn nói là khi mà cả ngữ không còn, tất cả mọi người đều có thể học được từ nguồn kiến thức được viết từ ngôn ngữ khác ấy, thì mình sẽ viết là may have access to a wealth of knowledge that is written, hoặc có thể viết thẳng luôn là written in other languages. Rồi thì theo mình thì cái điều này nó rất là quan trọng, tại vì và khi mà mọi người có thể học được từ nhiều ngôn ngữ khác nhau thì họ có thể trở thành những chuyên gia và đóng góp sự phát triển của toàn cầu chẳng hạn, nó người viết như vậy. And they may become people, có thể nói là learners chẳng hạn, all learners may have all those students, people, learners, mình dùng learners, okay, may have access to and then become future experts in a variety of areas. Okay. Điều này thì có lợi vô cùng lớn, đúng không? This may this may help nations có thể nói là each country to ở đây mình dùng chữ every chính xác hơn này, every country to build a stronger intellectual workforce and achieve more and become more successful in the future, in the long run, in the long term. Okay, done.
Và mình đã hoàn thành xong cái 2 đoạn thân bài. Mình sẽ còn 8 phút nữa viết kết luận. Hy vọng là thời gian này là vừa đủ. Ok, mình sẽ kết luận lại thôi. In brief, có thể mình hay viết là one may conclude that. Ở đoạn văn bên trên thì the belief that one may conclude that the belief that one international the use of one international language as is negative. Có từ gần nghĩa của nó là từ có thể nói là may have an, có thể viết thẳng luôn là has an adverse effect, là một một niềm tin sai lầm, is a fallacy. Mình sẽ viết xuống chữ này và sau đó thì mình kết luận thêm. Kết luận thêm mình sẽ kết luận là nó rất là tốt, tại vì nó giúp phát triển thương mại quốc tế và nó giúp xây dựng một lực lượng lao động tốt, mạnh hơn trong tương lai và phát triển lâu dài. Okay. The positive thì có mấy chữ gần nghĩa với cả nó, như là beneficial chẳng hạn, hoặc là dùng chữ advantages đi, of having an a universal language. Các bạn lưu ý là cái chữ universal này thì bắt đầu bằng chữ bằng phần u nên nó sẽ là chứ không phải là ân nhé. Cái này cũng là một cái bẫy rất là dễ bị mắc. The advantages of having a universal language, hoặc viết thẳng ra là they are đi. There are clear advantages of having universal language này, such as the growth of international trade and the development of stronger workforce. Ở trên mình có such as the growth of international trade and the development of a stronger. Mình rất là không muốn dùng lại chữ intellectual, thế nhưng mà thời gian thì mình chỉ còn có 5 phút, mình viết tạm chữ intellectual ở đây rồi, và sau đó thì mình sẽ bắt đầu review từ cuối. Okay.
Chúng ta sẽ bắt đầu đọc lại này. Learning languages is of paramount importance. Mình trước khi đọc lại chúng ta thử đếm xem được bao nhiêu chữ rồi đã nhé. Hiện giờ độ dài của bài đã là 401 chữ. Có vẻ hơi nhiều. Ở trong vòng thi thì thông thường mình viết trong vòng 40 phút là 350 chữ, nhưng mà không ngờ nãy giờ viết cũng được hơn 400 chữ rồi. Thì có một số bạn claim với cả mình là tại sao mấy bài mẫu mà thầy viết trên mạng lại dài thế, bài nào cũng toàn 370, 350 vân vân. Thế nhưng mà mình nghĩ là các bạn viết quen rồi thì nó sẽ có thể viết được dài hơn thôi, không có gì cả. Nên nhớ là IELTS thì không có cái con số chốt là chỉ được viết tới bao nhiêu thôi. Đó, mình sẽ đọc lại một lần nữa. Learning languages is of paramount importance to the sustainable development of the international community. Câu này không có gì này. It is argued that one language will be used as an international language in the future. I contend that this is a positive development. Chúng ta cần paraphrase một chút. This is có thể chuyển sang dùng chủ ngữ giả đi. Dùng chữ merit đi, để dùng là there are many merits of such a development. Ok, chúng ta sẽ viết tiếp, thêm tiếp nhé. Ở phía dưới mình không có second nên dưới mình sẽ bỏ chữ first đi cho nó an toàn. And there is a common belief that the use of one language as a universal language may exert a negative impact on many countries. Many linguists claim that it may predominate over some other languages, bringing minority languages to the verge of blowing out. Có thể viết tiếp là and threatening language global đi. Global language diversity. However, I believe that such a claim is an exaggeration. In reality, despite the role of English, có thể nói là first này. In reality, despite the role of English as a common language in most countries of the world, most countries not in the world, less common languages have preserved well at present. This can be seen in a case which was spoken by as low as in the later half of the 20th century. This language is now as a result of tireless efforts to promote the use of it in recent years. Another important point to add is that the popularity of one international language does not mean that other languages are being used less. An excellent of this is that English. Và có thể để ý là thời gian đã hết và nếu mà ở trong phòng thi thì mình đã vừa rồi có lẽ là mất hơi nhiều thời gian comment nên là không đủ thời gian để đọc lại cả một bài trọn vẹn, và nhỡ ở phần phía dưới mình có mắc một cái lỗi gì đó thì mình cũng sẽ không kịp để sửa. Thế mà bởi vì là giờ chúng ta vẫn còn bởi vì là chúng ta làm livestream nên là mình sẽ tiếp tục hoàn thành nốt cái phần này mà chưa nộp bài vội, quyền lợi của mình, đúng không? An excellent example of this is that English is being spoken as the second language in many countries where the first languages are still dominant in everyday communication. Đúng. I am of the opinion that universality of one language is of great benefit to the development of the world. The primary reason is that under today's context of globalization and international integration, the universal language
chính xác hơn nó phải là the use of one universal language promotes the mutual understanding between different groups of people who come from different geographical and cultural backgrounds. As a result, international trade may grow, and this benefits all nations that engage in this process. Another significant reason is that when the language barriers chỗ này rằng lại phải bỏ giờ mới đúng. When language barriers are removed, all learners may have access to a wealth of knowledge written in other languages, and this may be and they may become future experts in a variety of areas. Chỗ này thiếu một chữ S này. Đó, thi thoảng ra những lỗi như này, nó là slips nhưng mà nó cũng có thể khiến mình bị trừ một chút điểm đến lặp lại tới lần thứ hai. This may help every country to build a stronger intellectual workforce and become more successful in the long term. In brief, one may conclude that the belief that the use of one international language has an adverse effect is a fallacy. There are clear advantages of having a universal language, such as the growth of international trade and the development of a stronger intellectual workforce in every country. Thì nó sẽ hoàn thành đầy đủ hơn. Vậy các bạn có thể thấy là sau khi mình soát lại thì những lỗi mình phát hiện ra cũng không nhiều lắm. Có lẽ là thực sự trong 40 phút trong phòng thi thì mình có lẽ cũng chỉ perform tới như vậy thôi. Thì tại vì thời gian đạt được điểm maximum về kiểu writing ấy, thì đúng là nó rất là khó và cần phải một chút may mắn nữa. Có một bạn comment là future expert hay là experts, mình hình như mình vừa đọc xin lỗi các bạn, mà là future experts, đây là lỗi spelling đấy. Cảm ơn các bạn nhé, các bạn cứ comment giúp mình đọc thiếu chỗ đó. Mình thử đếm lại xem là bao nhiêu từ vựng rồi nha. Ok, hiện giờ là 414 từ rồi, trời ơi, nộp vào giám khảo đọc xong chắc ngất mất. 414 từ. Ok, thế thì trong bài này mình sẽ highlight luôn một số những cái từ vựng tốt để các bạn có thể học được nhé. Paramount importance, to be of paramount importance to something có nghĩa là rất quan trọng cho cái gì đó. Sustainable development có nghĩa là sự phát triển lâu bền ấy. Thì tất cả cái này người ta đều gọi là collocations. Việc dùng collocations đều mang tới điểm rất là tốt. International community cũng là collocation đó, từ trình độ từ band 7 writing trở lên ấy, thì tất cả những từ vựng chúng ta viết hầu như đều ở trong collocation cả. Ở phía dưới chúng ta có những thứ như là international language. Rồi, ở đây có một từ khá là hay khi đưa ra ý kiến bản thân, có chữ merit. Xin lỗi các bạn, có chữ content, có nghĩa là mình đưa ra quan điểm của mình một cách rất là trịnh trọng đưa ra quan điểm của mình á. Ở phía dưới có thêm một số từ khác này. Universal language có nghĩa là ngôn ngữ kiểu vô cùng gọi là phổ biến ở trên thế giới ấy. Chính xác hơn thì nghĩa của chữ universal nghĩa là thuộc về tất cả mọi người khắp mọi nơi ấy. Nghĩa của nó như vậy. Rồi, ở phía dưới chúng ta có chữ linguists, nhà ngôn ngữ học. Rồi, chúng ta có cái cụm là predominate over some other languages. Mình không sure 100% cách viết này là đúng, tại vì mình hay viết là predominate in something hơn. Nếu mà nói là predominate in everyday communication thì cũng được, nhưng mà mình muốn highlight cái over some other languages. Mình sẽ thử hỏi ý kiến của một vài người bạn là người nước ngoài của mình xem cụm này dùng thì đúng hay sai. Mà nếu mà dùng được đúng thì chữ predominate là chữ rất là tốt để tăng điểm. Đây mình có chữ minority languages là những ngôn ngữ được dùng ít hơn, đúng không? Rồi, đây mình dùng một số từ khác khá là tốt là language diversity, là sự đa dạng về ngôn ngữ ở trên thế giới ấy. Ở phía dưới thì mình có một số từ vựng khác cũng khá là tốt. Ví dụ như là thay vì nói là popular thì mình đưa vào cụm là increasingly popular. Thì mình dùng được thêm cả phó từ nữa.
thì cái này người ta gọi là dùng được chính xác từ vựng theo ngữ cảnh ấy, thì có thể tăng được thêm điểm từ vựng ở đây. Rồi, đây có một cái cụm là mình dùng là tireless efforts, là những nỗ lực không mệt mỏi. Thì cụm này cũng là một cụm được dùng rất là phổ biến, một cái collocation rất là phổ biến. Rồi, ở phía dưới thì chúng ta có một số những chữ, một số từ khác tương đối tốt, ví dụ như là dominant có nghĩa là chiếm ưu thế. Everyday communication cũng có từ cũng đơn giản như này thôi, nhưng mà chứng tỏ cái mình có thể dùng những collocation thuộc về ngành ngôn ngữ học á. Rồi, ở phía dưới thì mình dùng cái từ universality này, nó là một chữ rất là tốt, nó là danh từ của chữ universal bên trên. Thật ra phải là universality thì xác hơn, không phải là solity, xin lỗi các bạn. Ở phía đây chúng ta dùng là under context of globalization and international integration đấy. Đây là một cái cụm từ rất là tốt, các bạn có thể học theo. Rồi, ở đây chúng ta có chữ mutual understanding, cũng là một collocation nhá. Geographical and cultural backgrounds, nó cũng là một cái collocation tốt nhá. International trade cũng thế nhá. Rồi, to engage in something, nó cũng là một collocation, mặc dù rất đơn giản mà cứ dùng được collocation là tốt rồi. Language barriers, nó cũng là một collocation nhá. Ở đây chúng ta có là have access to something, cũng là một collocation nhá, mặc dù dùng ở mức cũng thấp hơn. A wealth of knowledge cũng là một collocation nữa. Tức là một cái nguồn rất là lớn về kiến thức đó. Okay. Phía dưới chúng ta có chữ là intellectual workforce, là gọi là lực lượng lao động, lực lượng lao động mà có hàm lượng chất xám cao á. Còn cái in the long term thật ra nó là paraphrase của chữ sustainable bên trên. Ok, phía dưới chúng ta có một số những cái collocation khác như là adverse effect, tức là ảnh hưởng tiêu cực á. Ở đây chúng ta có một số chữ nữa như là hết rồi, mình không còn chữ gì nữa. Clear advantages cũng là một collocation, mặc dù mức độ nó cũng vừa phải thôi. Thì tới đây thì mình đã hoàn thành xong toàn bộ cái phần bài này rồi. Okay. Rất là cảm ơn những cái lời ủng hộ của các bạn nãy giờ. Mình nghĩ là nó sẽ trở thành cái lời động viên rất là lớn cho mình khi thực hiện những cái bài tiếp theo. Đầu tiên là cái bài này ấy, thì việc đầu tiên là mình sẽ gửi cho giám khảo để chấm xem là viết cái này được mấy chấm rồi. Xong rồi được mấy chấm thì mình sẽ báo lại cho cả các bạn. Mình cũng hy vọng là nó được từ 8 trở lên. Mình cũng không có quá nhiều gọi là kỳ vọng lắm, tại vì thực sự viết như thế này thì mình cũng không được tập trung 100%. Thứ hai là mình cũng sẽ post bài này lại lên trên mạng để cho các bạn có thể tham khảo được, và từ đó thì sẽ đưa ra góp ý của mình trong bài sau tốt hơn. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi, và mình rất là xin lỗi vì mình không thể nào trả lời được từng comments của các bạn nãy giờ, tại vì mình cũng bị tập trung quá vào quá trình viết mà mình phải kiểu thả hồn toàn bộ vào trong bài. Ok, bây giờ thì cũng khá là muộn rồi, bây giờ cũng là 11 giờ rồi. Mình xin được chúc các bạn ngủ ngon, và chúng ta sẽ gặp lại nhau trong một video sắp tới về sau. Cảm ơn các bạn rất nhiều.